và các em. Thì trước hết là mình xin phép là mình share cái screen đã. Hiếu ơi, share screen được chưa? Rồi ạ, thấy rồi anh ạ. Vâng, anh bắt đầu đi ạ. Ok, ok nhá. Thế mình bắt đầu nhá. Thì một lần nữa là cảm ơn các bạn đã quan tâm và chia sẻ cái chủ đề đối với mình rất là thú vị nhưng mà cũng khá là gai góc này. Thì trước khi mà đi tiếp thì là chúng ta sẽ mình sẽ bỏ qua cái phần này vì Hiếu có giới thiệu sơ qua rồi. Thì trước khi mà đi tiếp thì chúng ta sẽ nhìn lại là cái tạm gọi là cái nhận định, bình luận của chúng ta về cái quan điểm xét xử của tòa án trong cái vấn đề là bồi thường định trước. Và ở cái buổi trước thì chúng ta có một số những cái nhận định. Nói một cách túm lại thì là theo quan điểm đánh giá của cá nhân tôi thì là hiện nay là quan điểm xét xử của tòa án là không chấp nhận cái hình thức là chế tài là bồi thường định trước, và cái chế tài này khả năng là sẽ bị coi là chế tài phạt và đánh giá theo các cái quy định của chế tài phạt như là không được quá 8% phần nghĩa vụ. Nếu không thì sẽ không được công nhận. Thế thì ở đây chúng ta thấy rằng là khi mà nói đến là tòa án không công nhận bồi thường định trước thì một câu hỏi mà đặt ra ngay ở trong đầu những người mà hành nghề như chúng ta, những người mà quan tâm nghiên cứu, tại sao tòa án lại không công nhận? Thì câu trả lời cũng đến ngay, câu trả lời như là chúng ta đã phân tích từ cái buổi trước rồi. Không công nhận là bởi vì là bồi thường định trước chưa được quy định trong luật, chưa được quy định trong luật thương mại, chưa được quy định trong luật dân sự. Ngoài ra thì bồi thường định trước còn khác biệt với cả cái chế định về bồi thường ở trong bồi thường thiệt hại ở trong luật thương mại trong điều 302. Không có thực tế, không có chứng minh tổn thất, không có toàn bộ rồi thỏa thuận trước khi mà xảy ra thiệt hại. Nhưng mà cũng băn khoăn, đúng không? Cũng trăn trở là như vậy thì có thực sự thuyết phục không? Có phải là chưa được quy định, có phải là khác với cả một cái quy định ở trong luật thì là không được chấp nhận hay không? Đâu là cái căn cứ pháp lý thực sự cho cái vấn đề này? Ngoài ra thì có một cái câu hỏi mà mình nghĩ rằng là còn thú vị hơn là như thế. Cái câu hỏi thực sự thú vị rằng là một cái thỏa thuận của các bên có thực sự cần phải được sự công nhận, cần phải được sự chấp nhận của tòa án để có hiệu lực thi hành. Nếu mà bạn với tôi đều là những người trưởng thành, đều là những người có năng lực hành vi, đều nhận thức được cái việc mình đang làm, thỏa thuận với nhau một cái việc, thì cái thỏa thuận đấy có cần phải được ai công nhận hay không? Hay là đã là thỏa thuận thì cứ phải thực hiện thôi cho đến khi mà nó không có hiệu lực thực hiện. Đâu là cái quy định của pháp luật, đâu là cái test cho cái việc đấy? Thì là tôi nghĩ là cái manh mối đầu tiên để chúng ta nghiên cứu hay tìm hiểu về cái vấn đề này, tôi nghĩ là đó chính là bộ luật dân sự và cái nguyên tắc về tự do thỏa thuận ở trong bộ luật dân sự. Thì như ở các bạn thấy ở trên cái màn hình thì là đây là nguyên tắc tự do thỏa thuận trong bộ luật dân sự. Và điều khoản rất ngắn gọn, rất đơn giản, nhưng mà theo tôi là rất rõ ràng. Đầu tiên là cái phần tím. Cái phần tím thì nói lên là các bên trong một cái quan hệ yêu đương nhau như thế nào, tình cảm như thế nào, thì là tôi chọn nó màu tím. Và ở đây là các bên phải tự do tự nguyện cam kết với nhau. Cái cam kết đấy theo yêu cầu là nó phải không vi phạm điều cấm, không trái đạo đức, và tôi cho nó màu đỏ. Đây là cái làn ranh, là cái ranh giới đỏ. Khi mà đã vượt qua cái làn ranh này được rồi thì nó có hiệu lực thực hiện, và đây là cái đèn xanh, là anh được đi thoải mái. Có hiệu lực thực hiện ở đây là với các bên, bạn và tôi đã thỏa thuận thì phải thực hiện, và phải được cả các chủ thể khác tôn trọng nữa. Chủ thể khác ở đây thì tất cả những người bạn với tôi đã thỏa thuận rồi thì anh Hiếu, anh Hợp là phải cũng có nghĩa vụ phải tôn trọng cái đấy. Và theo tôi thì các chủ thể khác ở đây bao gồm cả tòa án, bao gồm cả tất cả các cái cơ quan tư pháp thực thi pháp luật cũng là nằm trong cái nhóm là chủ thể khác phải tôn trọng. Tuy nhiên thì chúng ta đều hiểu là
tự do ở đây không phải là tự do không điều kiện, tự do hoàn toàn là không giới hạn. Chúng ta đều hiểu như vậy. Mỗi một cái cá thể sống trong xã hội, mỗi một cái thực thể tuân thủ dưới cái pháp luật thì đều phải tuân thủ pháp luật và luôn luôn có những cái giới hạn cho những cái hành vi của mình. Tự do thỏa thuận về một cái hợp đồng mua bán, nhưng mà đương nhiên là mua bán súng thì không được. Hoặc là tự do thỏa thuận nhưng mà nếu mà cái người bán đấy là một em bé 7-8 tuổi thì có thể pháp luật cũng không công nhận. Thế thì chúng ta đều thừa hiểu rằng là ở đây là sẽ có tự do có điều kiện chứ không phải là tự do không điều kiện. Vậy thì cái điều kiện đấy nó là cái gì? Cái điều kiện đấy thì câu trả lời cũng đến từ Bộ luật dân sự và nó chính là các cái điều kiện để một cái giao dịch dân sự có điều kiện. Thì ở trên màn hình thì các bạn thấy rằng là pháp luật quy định ở trong điều 117 các cái điều kiện để có hiệu lực của một giao dịch dân sự, bao gồm cả các cái điều kiện về chủ thể, điều kiện về hình thức, điều kiện về mục đích và nội dung. Và pháp luật nói rằng là nếu mà không có một trong các điều kiện này thì là bị vô hiệu. Tức là như thế nào? Hiểu như thế nào về cái vấn đề này? Thì theo tôi thì để dễ hình dung thì tôi lấy một cái ví dụ để chúng ta có thể dễ hình dung, tức là giống như là các bạn tối nay vào rạp CGV để xem phim. Rạp CGV thì về nguyên tắc là đối xử bình đẳng, mọi người đều có thể vào, tự do tự nguyện. Tuy nhiên là không phải là tự do tự nguyện bình đẳng là ai cũng có thể vào được. Sẽ có các chú bảo vệ. Các chú bảo vệ thì làm hai việc. Một việc là sẽ kiểm tra xem là những bạn nào là được vào. Đầu tiên là bạn phải có vé, đầu tiên là bạn phải đủ tuổi. Có phim thì là 18 cộng, có phim 13 cộng, có phim thì 7 cộng. Không phải là cứ có vé là được vào. Ngoài ra thì còn cũng phải có những điều kiện ăn mặc chỉnh tề, hình thức. Nếu mà mặc quần đùi áo ba lỗ thì chưa chắc là các chú đã cho vào, bởi vì là đấy là một cái môi trường văn minh, một cái môi trường công cộng thì mỗi người có cái trách nhiệm là tôn trọng cái vẻ đẹp chung, cái vệ sinh chung của tất cả mọi người. Bạn ở nhà bạn có thể mặc quần đùi để xem phim, nhưng mà nếu đến rạp thì sẽ phải ăn mặc chỉnh tề hơn. Thì đấy là việc thứ nhất của các chú bảo vệ. Việc thứ hai tức là sau khi mà vào rạp rồi thì không phải là muốn làm gì cũng được, để tất cả mọi người đều có thể thưởng thức cái bộ phim đấy. Để bạn có thể thưởng thức cái bộ phim đấy thì là ở trong rạp thì không được nói chuyện ồn ào, không được nói điện thoại, không được ăn đồ ăn thức uống của mình mang đến, ví dụ như vậy. Đấy là luôn luôn có những cái điều kiện để được tham gia, và cũng có điều kiện về việc là giới hạn của cái quyền của mình. Thì mình nghĩ rằng là điều kiện của hiệu lực của giao dịch dân sự cũng có thể nhìn nhận như vậy. Đây là cái vừa là cái cổng để mà xác định xem là ai được bước vào cái thế giới của tự do hợp đồng, nhưng mà cũng là cái giới hạn. Ngoài cái cổng ra thì nó còn có cái tường nữa, là giới hạn để xác định cái quyền tự do. Và thực ra thì nếu mà nói gọi là quyền tự do thì sẽ không bao giờ mà hoàn chỉnh nếu mà không có giới hạn. Nó sẽ không thể nào mà có quyền khi mà không được xác định xem là cái giới hạn của cái quyền này đến đâu. Thì đấy là cái hình dung một cách gọi là nôm na và tối giản hóa của mình để có thể hiểu được rằng là cái sự tương tác giữa chế định tự do hợp đồng và chế định là điều kiện hiệu lực và giao dịch dân sự vô hiệu. Thì hợp đồng cũng vậy thôi. Hợp đồng thì nó là một cái giao dịch dân sự và nó thừa hưởng tất cả những cái quy định liên quan đến giao dịch dân sự về điều kiện có hiệu lực, cũng như là khi mà hợp đồng bị coi là vô hiệu. Thì từ điều 123 đến điều 129 thì Bộ luật dân sự đưa ra một số những quy định chi tiết hơn về các cái trường hợp mà bị coi là vô hiệu. Cụ thể hơn thì vô hiệu do vi phạm điều cấm hay giả tạo hay là nhầm lẫn hay cưỡng ép đe dọa gì đấy. Và mỗi cái điều khoản này thì có được quy định chi tiết hơn để chúng ta hiểu xem là trường hợp nào thì sẽ bị coi là vô hiệu do giả tạo, hay trường hợp nào thì coi là vô hiệu do không tuân thủ hình thức. Thế thì bây giờ sau khi mà chúng ta đã có hai cái công cụ đấy rồi, sau khi mà chúng ta đã có cái hiểu biết về
nguyên tắc tự do tự nguyện hợp đồng và chúng ta hiểu biết về hiệu lực hợp đồng cũng như là hiểu biết về cái chế định hợp đồng vô hiệu, chúng ta sẽ nhìn nhận lại cái chế định bồi thường thiệt hại định trước và cái hành xử của pháp luật đối với cả cái chế định này. Thì là từ cái hiểu biết về chế định tự do hợp đồng thì nhận xét cá nhân của tôi là một cái thỏa thuận hay một giao dịch dân sự sẽ có hiệu lực thực hiện trừ khi thỏa thuận đó vô hiệu. Theo tôi thì đây là cái giới hạn, cái bức tường duy nhất để chặn cái quyền tự do ý chí của các bên lại. Khi mà bảo rằng là anh thỏa thuận cái này, anh thỏa thuận cái kia, anh sẽ nói là đấy là quyền tự do của tôi, phải không? Nhưng mà đến cái chỗ này là đến cái giới hạn rồi anh ạ. Xin mời anh quay lại, xin mời anh là dừng lại. Nếu mà không thì anh sẽ xâm phạm lợi ích của nhà nước, xâm phạm lợi ích của các bên thứ ba, hoặc là xâm phạm chính cái lợi ích của cái bên ở trong cái quan hệ hợp đồng đấy. Và với cái nguyên tắc thứ nhất mà chúng ta đưa ra thì là thỏa thuận về bồi thường định trước cũng vậy. Thỏa thuận về bồi thường định trước nó cũng là một thỏa thuận, nó cũng là một giao dịch dân sự. Chính vì thế nên là nó phải có hiệu lực trừ khi mà thỏa thuận này bị coi là vô hiệu. Từ hai cái nhận xét này thì đi đến một cái nhận xét thứ ba, tức là nếu mà đối với cái thỏa thuận bồi thường định trước, khi mà các bên đã tuân thủ đầy đủ những yếu tố khác như là tự do cam kết thỏa thuận, như là không bị nhầm lẫn hay lừa dối, đe dọa cưỡng ép gì cả, tất cả quy định về hình thức thì đầy đủ, thì là cái căn cứ mà để không công nhận cái thỏa thuận đấy, hay là nói một cách chính xác hơn là để nói rằng thỏa thuận đó không có hiệu lực thực hiện, thì chỉ có thể là thỏa thuận này vô hiệu do vi phạm điều cấm của luật hay là trái đạo đức xã hội dựa trên điều 117.1C và 123 của Bộ luật dân sự năm 2015. Tức là sau khi mà chúng ta, như là tôi nói là rà soát các cái căn cứ này, thì nếu mà nó đã tuân thủ các cái điều kiện còn lại để có hiệu lực thì theo tôi rằng là cái đối tượng tình nghi duy nhất ở đây thì chỉ có thể là cái điều 117.1C, mục đích nội dung không vi phạm điều cấm, không trái đạo đức xã hội, và tương ứng với nó là cái điều 123 của Bộ luật dân sự. Vậy thì chúng ta sẽ phải nghiên cứu sâu hơn về cái đối tượng tình nghi này, bởi vì đến bây giờ thì nó là đối tượng tình nghi duy nhất rồi. Và theo tôi thì đây là một cái đối tượng tình nghi rất là quan trọng, rất là rộng, bởi vì nó bảo vệ một cái giải rất là rộng về lợi ích của công cộng, lợi ích của toàn xã hội, cũng như là trật tự và đạo đức của toàn xã hội. Chính vì thế nên là nó bảo vệ một cái giải rất là rộng, và chính vì thế nên là đối với tôi đây là một cái điều kiện hiệu lực vô cùng quan trọng. Thì để có thể hiểu đầy đủ hơn về cái chế định này thì chúng ta lần mò lịch sử một chút về các cái giai đoạn phát triển, ít nhất là giai đoạn phát triển gần đây mà chúng ta có thể dễ dàng tìm kiếm tài liệu và nghiên cứu về những cái lịch sử hình thành và phát triển của nó. Thì là trước cái giai đoạn 2015 thì đã có hai cái bộ luật dân sự cùng xử lý cái vấn đề này, đấy là Bộ luật dân sự 1995 và 2005. Thì ở trên màn hình là các bạn có thể thấy các điều khoản liên quan đến cái chế định vô hiệu do vi phạm điều cấm trong Bộ luật dân sự năm 1995. Và nếu mà chúng ta tìm hiểu thì chúng ta sẽ thấy rằng là ở đây là tôi chủ đích là tôi highlight lên màu đỏ để các bạn dễ thấy thôi, nhưng mà tôi khuyến khích là các bạn nên tìm hiểu một cách đầy đủ về cả cái lịch sử cũng như là toàn bộ cái câu chữ. Nhưng cái ý mà tôi nghĩ rằng là toát lên trong Bộ luật dân sự 1995 thì cái tinh thần là mọi cái giao dịch dân sự khi mà xác lập là phải trong cái trình tự và thủ tục do bộ luật này quy định, thì phải phù hợp với quy định của pháp luật, nằm trong cái khuôn khổ của pháp luật và không được trái pháp luật, cũng như là không vi phạm điều cấm. Tức là cái bức tường rào ở đây là tương đối chặt. Bạn chỉ có thể làm những cái thứ mà bộ luật đã có một cái căn cứ trình tự tương đối là rõ ràng cho phép bạn làm điều đấy.
đến bộ luật năm 2005 thì là với những cái từ ngữ ở đây thì có vẻ như là cái giới hạn đấy được mở rộng ra. Không còn nói rằng là phải xác lập theo cái trình tự mà bộ luật quy định nữa, và cũng không ở cái điều khoản mà về tự do tự nguyện thì chỉ nói là vi phạm điều cấm của pháp luật thôi, không còn nói đến là tuân thủ, không nói đến là không được trái pháp luật. Tuy nhiên là không được trái pháp luật thì vẫn được quy định ở trong cái điều 389 của giao kết hợp đồng dân sự. Nhưng mà cái tinh thần cởi mở, tinh thần đẩy mạnh cái tự do tự nguyện cam kết thỏa thuận thì tôi nghĩ là có thể cảm nhận qua cái câu chữ. Và nếu mà chúng ta tìm hiểu một chút về những cái bình luận, những cái phân tích của giới chuyên môn, giới học giả, cũng như là của chính những người mà tham gia vào cái quá trình soạn thảo cái bộ luật này, thì là chúng ta thấy là có một cái sự thay đổi căn bản về tinh thần và về đường hướng chỉ đạo của cái tư tưởng liên quan đến cái chế định vi phạm vô hiệu do vi phạm điều cấm của pháp luật. Mà cụ thể ở đây là tại bộ luật 1995 và trước đấy thì cái tư tưởng chỉ đạo rằng là công dân, các chủ thể trong cái quan hệ dân sự sẽ chỉ được làm những cái điều mà pháp luật cho phép. Với bộ luật 2015 thì cái tư tưởng chỉ đạo có một cái bước ngoặt, và cái tư tưởng chỉ đạo là công dân và các chủ thể trong một cái giao dịch dân sự được làm những điều mà pháp luật không cấm. Cái tư tưởng này thì các bạn đều biết rằng là nó là một cái luồng gió mới, nó là một cái rất là tiến bộ, và nó không chỉ là đến với bộ luật dân sự mà nó đến với cả bộ luật đến với cả luật doanh nghiệp và sau này luật đầu tư, và nó là một cái động lực lớn cho cái sự phát triển của các cái hoạt động về kinh doanh, về đầu tư. Thì ở trên này là tôi có trích một cái phần trả lời của Thứ trưởng Đinh Dung Tụng, là Thứ trưởng Bộ Tư pháp, là người tham gia vào trong cái quá trình mà soạn thảo chỉnh lý cái bộ luật dân sự 2005. Thì các bạn có thể thấy được là cái tư tưởng chỉ đạo của bộ luật khi mà soạn thảo bộ luật năm 2005. Thì tiếp đến là cái bộ luật năm 2015 thì là cái tư tưởng mà tự do hợp đồng của bộ luật 2005 được đẩy mạnh hơn nữa, được mở rộng hơn nữa, và với cái câu chữ như là các bạn có thể thấy, và các bạn bây giờ chúng ta đang áp dụng bộ luật 2015, thì cái tư tưởng về tự do hợp đồng, tự do thỏa thuận thì được một lần nữa nhắc lại và nhấn mạnh, đẩy mạnh hơn ở trong bộ luật 2015. Thì đây là cái báo cáo của Bộ Tư pháp và JICA về những cái điểm mới của bộ luật dân sự 2015, thì là cũng nhấn mạnh cái việc là khai thông về tôn trọng tự do ý chí, tự do kinh doanh, và tạo hành lang pháp lý an toàn, ít rủi ro cho các cái chủ thể tham gia cái hoạt động giao dịch dân sự. Thì đấy là về cái câu từ của luật cũng như là cái tư tưởng chỉ đạo. Nhưng mà đối với chúng ta là những người mà hành nghề, đối với chúng ta là những người trực tiếp soạn thảo ra những cái hợp đồng, trực tiếp là tham gia những cái việc tham gia những cái giúp khách hàng tham gia ở tranh chấp, thì cái thay đổi này nó có cái ý nghĩa về mặt pháp lý thực sự như thế nào, hay là nó chỉ dừng lại ở cái mức tinh thần và câu từ như vậy. Thì đối với tôi thì cái thay đổi này nó có một cái ý nghĩa thực tiễn rất là to lớn. Và để có thể nhìn thấy được là cái ý nghĩa thực sự của cái việc thay đổi này thì tôi sẽ phân tích hai cái trường hợp. Tức là nếu mà muốn chứng minh, nếu muốn xác định là bồi thường định trước vô hiệu trong hai cái bối cảnh là luật áp dụng là bộ luật dân sự 1995 và bộ luật dân sự 2015, thì nếu mà muốn xác định là bồi thường định trước vô hiệu theo bộ luật 1995 thì chúng ta sẽ phải làm những cái bước như thế nào. Đầu tiên rằng chúng ta chỉ ra rằng là
pháp luật có một quy định về bồi thường thiệt hại với một số tính chất và đặc điểm nhất định, thì trong trường hợp này là hoàn toàn có thể chứng minh được cái điều đó. Luật thương mại và luật dân sự đã quy định là bồi thường thiệt hại thì phải đầy đủ, toàn diện, hay là đương nhiên là pháp luật có một cái quy định về bồi thường thiệt hại rất là chi tiết, rất là rõ ràng. Bước thứ hai là chứng minh là thỏa thuận về bồi thường định trước có tính chất và đặc điểm khác với cả bồi thường thiệt hại theo pháp luật quy định. Thì trong trường hợp này thì tôi nghĩ rằng là cũng không khó khăn gì để chứng minh cái điều đấy, bởi vì là với những cái phân tích như là ở tòa án đã chỉ ra trong 3 bản án thì rõ ràng là cái thỏa thuận về bồi thường định trước có tính chất và đặc điểm khác với cả cái đặc điểm của bồi thường thiệt hại mà pháp luật quy định. Từ đó thì đưa ra cái kết luận là như vậy thì thỏa thuận về bồi thường định trước có nội dung trái với cả pháp luật Việt Nam. Thì sẽ có một cái chút lăn tăn băn khoăn ở đây là thế thì khác với quy định thì có phải trái pháp luật hay không? Thì tôi nghĩ rằng là cái ranh giới này đương nhiên nó là không phải là tuyệt đối, nó là cái sự suy luận. Tuy nhiên là theo tôi thì là vẫn là hợp với cả logic và có thể chấp nhận được. Nếu mà tòa án đi theo cái hướng như vậy thì tôi nghĩ là vẫn có thể chấp nhận được. Và từ đó thì kết luận là thỏa thuận về bồi thường định trước là bị vô hiệu theo cái điều 131.2 của Bộ luật dân sự 1995. Thì ở đây thì chúng ta thấy rằng là nếu mà để chứng minh là một cái thỏa thuận, một cái giao dịch dân sự mà cụ thể ở đây là cái thỏa thuận về bồi thường định trước nó bị vô hiệu theo Bộ luật 1995 thì theo tôi là đương nhiên là mỗi cá nhân các bạn có cái quan điểm riêng. Cái quan điểm cá nhân của tôi là có thể hiểu được và có thể chấp nhận được. Nếu mà Bộ luật dân sự 2015 được áp dụng thì sao? Để chứng minh được bồi thường định trước vô hiệu theo 2015 thì sẽ phải làm như thế nào? Thì đầu tiên là chúng ta sẽ phải chứng minh được là luật có quy định không cho phép chủ thể thực hiện những hành vi nhất định. Đấy là cái định nghĩa về vô hiệu do vi phạm điều cấm ở trong cái điều 123. Và tiếp theo là chúng ta sẽ phải chứng minh rằng là khi mà các bên thỏa thuận về bồi thường định trước thì các bên đã thực hiện một hoặc những hành vi mà luật không cho phép. Đây cũng là cái định nghĩa về điều cấm ở trong điều 123. Và cụ thể là từ căn cứ đấy thì chúng ta nói rằng là cái mục đích và nội dung của thỏa thuận bồi thường định trước đã vi phạm điều cấm của luật. Thì trên cơ sở như vậy thì chúng ta mới có thể đi đến cái kết luận là thỏa thuận về bồi thường định trước là vô hiệu theo điều 117.1C và 123 của Bộ luật dân sự năm 2015. Thì chúng ta thấy rằng là để chứng minh được là bồi thường định trước vô hiệu theo Bộ luật dân sự 2015, cái điều kiện để chứng minh cũng như là các cái yêu cầu để chứng minh là khác hẳn, thực chất là cao hơn hẳn, khó khăn hơn hẳn và chặt chẽ hơn hẳn. Cụ thể hơn, tức là để mà xác định được bồi thường định trước là vô hiệu theo Bộ luật dân sự 2015 thì chúng ta cần phải chứng minh được là luật Việt Nam, và cụ thể ở đây là điều 302 của luật thương mại. Tôi không biết là các bạn có thể tìm thấy một cái căn cứ nào khác mà cũng quy định về bồi thường thiệt hại ở trong luật Việt Nam khác ngoài cái điều 302 không, nhưng mà có vẻ đối với tôi chỉ có điều 202 của Bộ luật thương mại thôi. Chúng ta cần phải chứng minh được là điều 302 của luật thương mại quy định không cho phép các bên thỏa thuận về bồi thường khác với quy định tại điều 302 này. Tức là các bạn đọc điều 302 sẽ phải đọc, hiểu và nói rằng là đây là một điều cấm của luật. Thì trong cái khuôn khổ của cái bài 2 này tôi sẽ không đi sâu vào phân tích cái nội dung của điều 302 cũng như là cái diễn giải của mỗi cá nhân về điều 302. Tôi nghĩ đấy là cái việc mà cũng thú vị, nhưng mà thực sự là nó không quan trọng trong cái câu chuyện pháp lý này. Câu chuyện pháp lý này tôi đang muốn chỉ ra một cái điều rằng là cái việc mà tòa án phân tích và nhận định trong những cái bản án mà chúng ta đã bình luận có vẻ như là chưa thuyết phục, có vẻ như là chưa hợp lý, bởi vì là dường như là tòa án đang áp dụng cái bài test theo luật 1995 chứ chưa phải là bài test theo luật 2015. Ít nhất là tôi đọc tôi cảm thấy thế. Chưa cảm thấy là tòa án đã chỉ rõ ra là cái căn cứ là 117.1C và 123, và cũng chưa chỉ rõ ra
đâu là điều cấm của pháp luật và vì sao cái bồi thường định trước nó lại vi phạm cái điều cấm đấy, mà tòa mới chỉ ra rằng là cái thỏa thuận của các bên là nó khác hay là nó trái với cả cái quy định về bồi thường thiệt hại trong điều 302 của luật thương mại. Và vì thế nên là đối với tôi cái cảm giác, cái cảm nhận là tòa án vẫn đang áp dụng cái biện pháp chứng minh theo cái bộ luật dân sự 1995. Thế còn nếu mà trong trường hợp mà tòa án áp dụng cái bài test của bộ luật dân sự 2015 và tòa án nói rằng là theo quan điểm của tôi, theo nhận định của chúng tôi, điều 302 là một điều cấm và cái thỏa thuận về bồi thường định trước vi phạm cái điều cấm này, thì chúng ta nghĩ là đấy cũng là một cái quan điểm hoàn toàn là có thể hiểu được của tòa án. Thế còn đương nhiên là mỗi cá nhân chúng ta sẽ có được cái nhận định, cái bình luận là ủng hộ hay là phản đối quan điểm đấy, nhưng mà ít nhất là có thể hiểu được về mặt gọi là tư duy logic và áp dụng pháp luật đối với cả cái test mà đã được quy định trong bộ luật dân sự năm 2015. Thì ở cái bài trình bày hôm nay thì tôi nghĩ là sẽ dừng lại ở đấy. Và cái buổi thứ ba thì là chúng ta sẽ đi sâu vào để làm rõ một cái điểm, tức là bây giờ chúng ta đã biết là cái quan điểm của tòa án trong cái vấn đề bồi thường định trước là như thế nào. Đấy là cái kết luận ở cái bài số 1. Chúng ta cũng đưa ra cái đánh giá, cái nhận định của cá nhân về cái việc là cái quan điểm của tòa án như vậy là có thuyết phục hay không đối với vấn đề bồi thường định trước. Và ở cái bài số 3 thì tôi sẽ cùng các bạn trao đổi là vậy thì cái pháp luật Việt Nam nên quy định thế nào, nên đối xử như thế nào về bồi thường định trước. Và từ đấy thì chúng ta cũng nhìn nhận lại là cái quy định hiện tại của bộ luật dân sự có cho phép tòa án làm cái việc như là chúng ta muốn hay không. Có cái điều gì mà cần phải bổ sung, sửa đổi hay hoàn thiện hơn nữa cái chế định về vi phạm vô hiệu do vi phạm điều cấm ở trong bộ luật dân sự hay không. Nó có rộng quá, nó có hẹp quá, nó có đủ các cái yếu tố, đủ các cái cơ sở để cho phép tòa án thực sự là xem xét những cái vấn đề như bồi thường định trước, những cái vấn đề mà thực tiễn pháp lý từ trước đến nay chúng ta chưa gặp phải, những cái vấn đề mà mang tính chất là du nhập một cái khái niệm mới, một cái hiện tượng mới. Thì cái chế định về vô hiệu do vi phạm điều cấm nó có cho phép tòa án, nó có trang bị được cho tòa án một cái công cụ để có thể xử lý được những tình huống mới phát sinh như vậy hay không. Thì đấy là cái nội dung của cái phần số 3. Và tôi xin phép là dừng ở đây và trả lại cái phần quyền điều hành cho anh Hiếu và anh Hợp, và xin lắng nghe tất cả các cái đóng góp và trao đổi của các bạn. Cảm ơn các bạn. Cảm ơn anh Trung, phần trình bày rất là hay. Em nghĩ rằng là cái thông điệp ở đây là rõ ràng ở một cái điểm rằng là cái bài test, em hiểu là cái bài test mà tòa án đang áp dụng trong cái việc cân nhắc tính hiệu lực của điều khoản bồi thường định trước hiện nay là nó cũng chưa chính xác lắm theo như cái cách mà cái ngôn ngữ của Bộ luật dân sự năm 1995 và năm 2005 nó được viết ra. Như anh đã nói, một bên này là trái pháp luật, một bên là vi phạm điều cấm. Thế thì có mở đầu cho cái phần câu hỏi thì có một câu hỏi của một anh chị đặt lên ở trong cái phần này, đó là xin anh Trung chia sẻ thêm một chút về vấn đề hiệu lực của điều khoản liquidated damages trong hợp đồng mua bán hàng hóa dịch vụ quốc tế không áp dụng luật Việt Nam. Cảm ơn anh. Anh unmute. Đầu tiên là mình cũng phải làm rõ về luật áp dụng một chút, bởi vì luật sư chúng ta là nói có sách mách có chứng. Thì đầu tiên là khi mà nói là không áp dụng luật Việt Nam thì phải áp dụng luật nào, đúng không? Luật, nếu bạn bảo mua bán hàng hóa quốc tế có thể là CISG, hay là luật của Anh, luật của Mỹ, luật của Nga, luật của Pháp, luật của gì đấy. Thì tôi có thể nói rằng là không áp dụng luật Việt Nam như vậy, tức là nó sẽ không chịu cái sự giải thích hợp đồng theo cái
luật Việt Nam. Thế còn cái nội dung của cái điều khoản đấy thì sẽ được giải thích theo cái luật áp dụng. Thì nhưng mà cái cảm nhận chung của tôi là bồi thường định trước thì là một cái chế định mà được thừa nhận tương đối là rộng rãi, nhất là ở các cái nước common law mà tôi được biết. Thế còn một số những quốc gia về civil law thì cũng thừa nhận. Tuy nhiên là khi mà chúng ta nói đến bồi thường định trước thì chúng ta nói đến cả một cái doctrine về liquidated damages, tức là nó có những cái điều kiện để nó có hiệu lực, ví dụ như là đây là một cái khoản bồi thường mà các bên đã genuine estimate trước cái thời điểm giao kết hợp đồng. Nó phải không được mang ý nghĩa là phạt, nó không được quá excessive, nó không được quá là quá cao thì thế nên là khi mà chúng ta nói đến điều khoản bồi thường định trước mà như bạn gọi ở đây là LD, thì chúng ta cần phải biết rằng là khi mà một cái quốc gia mà thừa nhận và cho công nhận cái này thì khả năng cao là họ đã công nhận cả một cái doctrine, chứ không phải chỉ đơn thuần là nói là chấp nhận bồi thường định trước như là một cái quyền tự do hợp đồng tuyệt đối và muốn quy định như thế nào cũng được. Thì mình nghĩ là nó sẽ không phải như vậy. Đấy là cái trả lời của mình. Thank you anh. Em có một câu hỏi thêm từ xuất phát từ cái câu hỏi của chị Hà, chắc là chị tên là Hà, liên quan đến cái phần này. Thì giả sử đặt vấn đề rằng là cái điều khoản LD đấy nó sẽ được công nhận theo một cái hệ thống luật điều chỉnh của cái hợp đồng đấy, giả sử như vậy, và giả sử thêm là cái cơ quan giải quyết tranh chấp của cái hợp đồng đấy người ta đã cũng ra một cái phán quyết thực hiện cái hợp đồng đó. Như vậy thì là nếu trong trường vậy thì có cái rủi ro gì trong cái việc, theo anh là có những cái rủi ro gì trong cái việc mà mình enforce cái phán quyết đó tại Việt Nam, đặt trong cái bối cảnh rằng là những cái vấn đề liên quan đến LD như anh đã giải thích cho đến bây giờ không? Thì có cái observation gì của anh về cái khía cạnh đấy không ạ? Mình nghĩ rằng là chúng ta đều hiểu rằng là nếu mà đi vào cái vấn đề ở cái góc độ cụ thể và chi tiết hơn thì nó sẽ có nhiều cái vấn đề để cân nhắc hơn như thế rất nhiều, đúng không? Hiếu và các bạn làm thực tiễn thì cũng biết rồi. Khi mà giả dụ là các bạn chọn một cái cơ quan tài phán là Trung tâm Trọng tài Quốc tế ở Singapore chẳng hạn, thì phần xét xử là có thể ok, nhưng mà một cái phán quyết của trọng tài quốc tế khi về Việt Nam thì phải đi qua cái thủ tục công nhận, và có thể rằng là cái bản án đấy vẫn không được công nhận, cái phán quyết đấy không được công nhận bởi vì lý do là nó vi phạm nguyên tắc cơ bản pháp luật Việt Nam. Đây có thể là một vấn đề. Cái vấn đề thứ hai nữa là bản thân khi mà chúng ta đưa ra một cái nhận định nói rằng là giả dụ là nó được áp dụng bởi luật Anh chẳng hạn, thì nó có hiệu lực, nhưng mà đấy cũng chỉ là một cái nhận định rất là nông, rất là sơ theo ngồi từ đây để mà nói thế thôi. Nhưng mà chúng ta đều biết rằng là luật pháp Anh thì nó có một cái quy định, nó nói rằng là nếu mà một cái thỏa thuận mà vi phạm cái pháp luật của cái nơi mà cái thỏa thuận đấy sẽ được thực hiện thì là thỏa thuận đấy cũng không có hiệu lực. Tức là nếu mà tại cái trọng tài hay là tại tòa án Anh mà các bên chứng minh được rằng là thực ra là cái thỏa thuận này là hoàn toàn là vô hiệu và trái pháp luật đối với pháp luật Việt Nam, thế nên là khi mà mang sang để thực hiện ở pháp luật Việt Nam thì nó là trái pháp luật, thì là khả năng là trọng tài ở Anh, tòa án ở Anh cũng tuyên là cái đấy là không được chấp nhận. Thế nên là mình nghĩ rằng là để trả lời câu hỏi này, nếu mà đã áp dụng một cái hệ thống pháp luật nước ngoài vào thì nó sẽ có rất là nhiều các vấn đề liên quan đến conflict of law, đến các cái nguyên tắc về public law, thì mình nghĩ là vấn đề nó sẽ phức tạp hơn thế rất là nhiều. Vâng, em cảm ơn anh. Có một câu hỏi của bạn khá là tương tự và em nghĩ rằng anh cũng vừa briefly mention rồi, nhưng em cứ đọc lại câu hỏi. Bạn hỏi rằng là nếu áp dụng pháp luật cho tranh chấp mà cho phép cái điều khoản LD đó thì đó có phải là một vi phạm nguyên tắc cơ bản theo pháp luật Việt Nam hay không? Câu hỏi của bạn Duy. Thì đấy thì mình nói rồi, tức là để đánh giá như thế nào về nguyên tắc cơ bản của pháp luật Việt Nam thì mình nghĩ là cũng lại mở ra một bầu trời tranh luận và phức tạp nữa. Thì mình nghĩ là để lại là một câu chuyện khác. Bây giờ thì mình nghĩ rằng là để bảo nó có nguyên tắc cơ bản hay không thì, và cái nguyên tắc cơ bản đấy được áp dụng trong cái context như thế nào, thì mình nghĩ rằng là cái câu trả lời đấy chưa thể có ngay một câu hỏi thì chưa có ngay câu trả lời cho bạn được.
Thank you anh. Tiếp đây là có thêm một câu ở đây, có câu hỏi nữa của một anh chị em không thấy để tên ở đây, là em hỏi nhanh là quan điểm xét xử của trọng tài Việt Nam khi có tranh chấp về LD trong các hợp đồng được điều chỉnh vào luật Việt Nam là gì? Ví dụ như trong hợp đồng xây dựng, cụ thể. Quan điểm của trọng tài, vâng ạ. Anh có thể đưa ra một chút cái này thì mình không dám trả lời bạn với tư cách là trọng tài hay là quan điểm của trọng tài, càng không phải là quan điểm của trọng tài mở rộng ra. Mình nghĩ rằng là cái vấn đề này thì có thể là anh Hợp hoặc là một ai mà có nhiều kinh nghiệm hơn về trọng tài trả lời sẽ phù hợp hơn. Nhưng mình nghĩ rằng là có thể là cũng không có một cái câu trả lời thống nhất, bởi vì là có thể là nó vẫn tùy vào cái vụ việc, nó tùy vào góc nhìn của trọng tài, nó tùy thuộc vào cái giao dịch. Bởi vì theo như cái nhận định của mình ở cái buổi số 1 thì mình vẫn nhận định rằng là ở đây là cái quan điểm xét xử của tòa án, cho dù chúng ta có công nhận là đấy là cái quan điểm xét xử chính thức của tòa án đi chăng nữa, trong khi ở đây nó vẫn chưa phải, quan điểm của tòa án vẫn chỉ được giới hạn ở trong 3 cái bản án mà chúng ta trao đổi thôi, chứ cũng chưa phải là một cái tổng kết về đường lối xét xử hay là một cái án lệ để thể hiện là chính thức cái quan điểm của tòa án tối cao về cái vấn đề này. Nhưng cho dù là cái quan điểm của tòa án thì là nó vẫn chưa phải là một cái quy định của pháp luật mà có cái hiệu lực là bắt buộc trong cái hệ thống văn bản quy phạm pháp luật Việt Nam. Và chính vì thế nên là về nguyên tắc thì mình nghĩ rằng là trọng tài vẫn có cái lựa chọn là có đưa ra cái ý kiến riêng của mình về việc là giải thích và áp dụng pháp luật hay không. Tuy nhiên là cái thực tiễn như thế nào và thống kê như thế nào về các vụ việc xét xử, đặc biệt là các vụ việc về xây dựng thì mình cũng không biết, và mình cũng không muốn đưa ra cái nhận định chủ quan chỉ với một vài vụ việc mình biết, thì mình nghĩ là nó sẽ không tổng quát và nó sẽ có mang phần phiến diện. Cảm ơn anh. Câu hỏi tiếp theo của bạn đặt ra là thưa quý vị, tại một trong 3 bản án mà anh có đề cập vào tuần trước đó thì Viện Kiểm sát có ý kiến là phù hợp với điều 3.2 của Bộ Luật Dân sự 2015. Vậy những cơ quan khác như là Bộ Tư pháp, chủ trì soạn thảo, Bộ Xây dựng đối với hợp đồng xây dựng có ý kiến chính thức hoặc không chính thức như thế nào về LD? Không biết là anh có cái thông tin gì về vấn đề này không? Mình không có thông tin chính thức gì cả, nhưng mà mình cũng cho rằng là cũng không thể nào mà có cái thông tin chính thức gì cả, đúng không? Ở trong cái câu chuyện này, khi mà nó là một cái vấn đề liên quan đến xét xử thì là tòa án có thẩm quyền, khi mà liên quan đến kiểm soát việc tuân thủ pháp luật thì là Viện Kiểm sát có thẩm quyền. Chứ còn ở đây là cái người mà chủ trì cái đề án soạn thảo, ví dụ như là Bộ Tư pháp, ví dụ là Bộ Xây dựng, ví dụ là bất kể ai đi chăng nữa, thì cái ý kiến thì cũng chỉ là ý kiến tham khảo, và thực ra thì nó cũng không có cái giá trị gì về ràng buộc về pháp luật. Có thể là tham khảo và ý kiến của chuyên gia chẳng hạn. Bây giờ sẽ mời cựu thứ trưởng Đinh Trung Tụng chẳng hạn, thì nó cũng là một cái ý kiến để tham khảo. Nhưng mà mình nghĩ rằng là về mặt hệ thống pháp luật thì là Bộ Tư pháp hay là Bộ Xây dựng không thể nào đưa ra một cái văn bản và nói rằng là cái chế định này là phải được hay không được chấp nhận, hay là cái điều luật này phải được giải thích theo hướng này, phải được giải thích theo hướng kia. Thì mình nghĩ rằng là các nguyên tắc của pháp luật và tổ chức nhà nước thì không có cho phép là Bộ Tư pháp hay là Bộ Xây dựng làm cái việc đấy. Cảm ơn anh. Còn em có một câu hỏi thì cá nhân là như trong cái phần trình bày của anh thì anh đã đưa ra một cái cơ sở về mặt áp dụng pháp luật liên quan đến cái việc hợp đồng vô hiệu, thì em rút ra được một cái góc nhìn, đó là theo cái Bộ Luật Dân sự Việt Nam bây giờ, để có thể cho tòa án không thực hiện một cái thỏa thuận nào đó giữa các bên, thì con đường duy nhất của tòa án là nói rằng là hợp đồng đó phải vô hiệu. Tất nhiên là ngoài tất cả những cái vấn đề liên quan đến đạo đức xã hội thì anh là vô hiệu như anh vừa chứng minh. Đấy. Như vậy có nghĩa là theo Bộ Luật Dân sự Việt Nam thì sẽ không có trường hợp tòa án không enforce cái thỏa thuận đấy, nhưng mà cái thỏa thuận đấy lại không vô hiệu. Tại vì em hiểu theo common law nó sẽ có một cái concept là enforceability và validity, nó có thể tách biệt nhau. Có những cái thứ mà nó không bị void, không bị vô hiệu, nhưng mà tòa án cũng sẽ không enforce cái hợp đồng đấy. Thì như vậy là theo cái góc nhìn, em hiểu từ góc nhìn của anh về Bộ Luật Dân sự thì Bộ Luật Dân sự Việt Nam sẽ không cho phép cái việc xảy ra.
cách duy nhất để tòa án không enforce một cái điều khoản đó là phải chứng minh được đó là điều khoản vô hiệu. Thì có hiểu là cái cách hiểu của em về cái góc nhìn của anh có đúng không anh? Cảm ơn Hiếu, là Hiếu đã raise ra một cái điểm rất là hay và rất là đáng để nghiên cứu, và mình dự định là cũng sẽ phân tích nó ở trong cái buổi số 3 khi mà chúng ta trao đổi rộng hơn về đóng góp để mà hoàn thiện cái pháp luật Việt Nam về vô hiệu và vô hiệu do vi phạm điều cấm của pháp luật. Thế còn cái nhận định hiện tại của mình thì đúng như là Hiếu nói, tức là nếu mà đọc bộ luật dân sự thì có vẻ như là không có một cái công cụ nào khác mà cho phép tòa án không công nhận một cái thỏa thuận tự do tự nguyện, không bị cưỡng ép, không bị đe dọa của các bên mà không thông qua cái chế định vô hiệu. Và chính cái điểm này là cái điểm mà mình nghĩ là sẽ dành nhiều thời gian để phân tích ở trong cái buổi số 3. Có vẻ như là như vậy là nó quá hẹp, nó chưa cho phép là tòa án là xử lý những cái vấn đề mà mới phát sinh như vậy. Thì mình nghĩ rằng là sẽ trao đổi nhiều hơn và sâu hơn ở trong cái buổi thảo luận số 3. Em cảm ơn anh. Có một câu hỏi của bạn Đăng gì đó hỏi khán giả, em xin đọc lại là: em xin chân thành cảm ơn các anh các chị. Như vậy thì chúng ta có thể soạn thảo được một điều khoản có thể được hiểu là LD mà hiểu là penalty không ạ? Vì khi soạn thảo cho những nhà đầu tư từ common law và đặc thù của một số giao dịch, họ rất muốn đưa LD vào. Đối với những điều khoản confidentiality về việc chứng minh thiệt hại đối với nội dung này là rất khó. Em ví dụ nhanh như sau. Hai bên thống nhất rằng nếu một bên vi phạm bất kỳ điều khoản nào trong hợp đồng, bên vi phạm, cho dù thời gian vi phạm là bao lâu và mức độ vi phạm là như thế nào, thì bên vi phạm chịu trách nhiệm bồi thường cho bên vi phạm. Phần thiệt hại gây ra phần thiệt hại và thỏa thuận trước là 3 tỷ. Để làm rõ, các bên thống nhất rằng đây là khoản bồi thường thiệt hại mà không phải là chế tài phạt vi phạm theo hợp đồng này. Tức là mình cũng cái câu hỏi của bạn là chúng ta có thể soạn thảo được một điều khoản có thể được hiểu là LD mà hiểu là penalty không ạ? Mình nghĩ là phải làm rõ mấy vấn đề, đúng không? Phải làm rõ mấy vấn đề, tức là đầu tiên là cái ý chí chủ quan của các bên là xác định nó là cái gì, đúng không? Thì là phải nói rõ, đúng không? Nếu mà các bạn xác định nó là phạt thì đương nhiên là tòa án sẽ xem xét nó như là phạt. Nếu mà các bạn không nói gì cả, không đặt ra một cái tên gọi, cũng không refer đến một cái chế tài nào cụ thể, mà chỉ gọi với một cái tên là một cái khoản thanh toán chẳng hạn, hoặc là một quả cam, một quả táo, một chế tài về trung lê, chế tài hiếu nguyễn chẳng hạn, whatever, bạn tránh né cái việc mà ràng buộc vào cái ngôn từ, tức là bồi thường thiệt hại hay là phạt vi phạm. Thì cái trường hợp thứ hai này ấy, thì là tòa án sẽ khả năng, cái nhận định của mình tức là sẽ nhìn nhận là cái việc trigger cho cái khoản payment này nó là cái gì. Nếu mà cái trigger của nó vẫn gắn vào cái vi phạm hợp đồng, tức là nói rằng là cái khoản payment, cái quả cam, quả táo, cái trung lê hiếu nguyễn này, cái khoản payment trung lê này sẽ được thanh toán khi mà bên này có vi phạm cái điều khoản bảo mật như bạn nói chẳng hạn, thì gần như chắc chắn theo đánh giá của mình là tòa án cũng sẽ nhận định nó là một cái chế tài, chứ nó không phải là một cái thỏa thuận trong hợp đồng về là Việt Nam mình thì không có quy định rõ, nhưng mà ví dụ theo common law thì họ sẽ quy định đấy là primary obligation hay là secondary obligation, tức là để mà phân biệt giữa một cái là debt và một cái là damages. Thì trong trường hợp này thì theo như nhận định của mình, tức là tòa án nếu mà nó đã liên quan đến vi phạm thì tòa án sẽ nhận định nó là một cái chế tài, và nếu mà nó đã là chế tài bằng tiền thì là tòa án sẽ coi là chỉ có thể là bằng bồi thường thiệt hại hoặc là phạt. Và chính vì vậy nên là tòa án sẽ vẫn đẩy nó vào cái nhánh là phạt, như là cái bản án số 2 mà chúng ta đã cùng nhau phân tích, bản án liên quan đến 2 công ty xây dựng. Thế còn cái trường hợp số 3 nữa, tức là nếu mà các bạn chủ đích là gọi rõ ràng là đây là hai bên thỏa thuận với nhau, đây là bồi thường, không có nhầm lẫn gì cả, viết rõ ở trong hợp đồng là
chúng tôi đã hiểu rất rõ và thuê 70 luật sư có chứng chỉ hành nghề ở Anh và ở Mỹ tư vấn rồi. Chúng tôi hiểu rất rõ đây là khái niệm bồi thường. Chúng tôi không có hiểu nhầm đây là phạt và xin là áp dụng cái điều khoản này như điều khoản bồi thường. Thì là khả năng cao là tòa án sẽ lại đi theo hướng là bảo rằng là ok, các anh bồi thường, nhưng mà thực ra là các anh quy định khác với cả cái quy định về bồi thường thiệt hại theo pháp luật Việt Nam, nên là nó không được chấp nhận, và tòa án sẽ có hai cái hướng để xử lý. Một là vì là nó khác và nó trái với cả quy định về bồi thường nên là tòa án bác luôn cái điều khoản đấy, coi như nó vô hiệu một phần và không chấp nhận điều khoản đấy. Hoặc là có thể nói rằng là không, chúng tôi sẽ áp cái quy định về phạt, vì bản chất thực ra các bên ở đây rằng là khi mà có một cái khoản thanh toán dựa trên vi phạm hợp đồng nhưng mà không căn cứ trên thiệt hại thực tế thì chúng tôi sẽ coi nó là phạt và sẽ áp cái quy định về phạt vào. Và trong trường hợp đấy, nếu mà như bạn nói, tức là nó không xác định được cái thiệt hại thực tế thì là cũng có thể là cũng vẫn không xác định được cái khoản là 8% cái giá trị hợp đồng bị vi phạm, thì tòa án có thể là không chấp nhận. Thì nhưng mà cái đấy thì nó sẽ phức tạp hơn một chút, thì là mình xin trả lời bạn như thế. Chứ còn nếu mà bảo là soạn thảo một điều khoản hợp đồng mà nội dung léo đi nhưng mà coi như phạt ấy, thì mình cũng không, mình nghĩ là nó hơi nhầm lẫn. Mình nghĩ là phải chia ra ba cái trường hợp rõ ràng như vậy thì là sẽ có một cái nhìn nó toàn diện hơn. Em cảm ơn anh. Thực ra có một câu hỏi phần này nhưng mà có một câu hỏi khác của các bạn nên em sẽ đọc câu hỏi của bạn trước. Bạn nói rằng là tại buổi hôm trước anh đã phân tích quan điểm của tòa án là nhìn chung không chấp nhận về thiệt hại định trước. Vậy trong trường hợp của hợp đồng xây dựng có các điều khoản như sau. Điều khoản thứ nhất, nhà thầu phải nộp bank guarantee trị giá 8% giá trị hợp đồng để đảm bảo cho việc thực hiện nghĩa vụ bồi thường thiệt hại. Điều khoản số 2, khi có vi phạm xảy ra, các bên đồng ý rằng thiệt hại ấn định trước là 8% giá trị hợp đồng. Khi tranh chấp xảy ra, chủ đầu tư yêu cầu ngân hàng thực hiện nghĩa vụ bảo lãnh và thông báo cho nhà thầu rằng khoản tiền bảo lãnh bị xử lý để bù đắp cho thiệt hại định trước. Trong tình huống này thì nhà thầu có thể khởi kiện chủ đầu tư để thu hồi lại toàn bộ một phần khoản tiền bảo lãnh hay không? Và căn cứ khởi kiện của nhà thầu trong tình huống này là gì ạ? Câu hỏi rất thú vị. Em nghĩ là trong đầu em đây có rất nhiều thứ trong câu hỏi này, nhưng mà anh thì observation của anh mình cũng nghĩ rằng là và em hiểu rằng khi bạn nói bank guarantee ở đây cũng nghĩa là một cái unconditional bank guarantee on demand, chắc là vậy. Rồi đúng không? Đầu tiên thì là mình không biết là ngân hàng họ sẽ xử lý thế nào, đúng không? khi mà bạn ra bạn kể cả là gọi là unconditional on demand bank guarantee, mình cũng biết một số vụ ở Việt Nam ra ngân hàng vẫn trả tiền, nhất là khi bên kia đợi đã, tôi đang kiện tại tòa đấy, đang xin biện pháp khẩn cấp tạm thời đấy, ông đừng có trả, ông mà trả là sau này tôi kiện cả ông đấy. Thì ngân hàng nhiều lúc cũng chùn tay. Nhưng mà anyway, chúng ta đang nói đến cái vấn đề pháp luật ở đây. Tức là nếu mà giả dụ là ngân hàng đã trả tiền cho bạn thì là bạn lại đến tòa và bạn khởi kiện yêu cầu là bên kia là thực hiện cái việc là call cái bond đấy sai với hợp đồng thôi. Thế còn sai như thế nào thì là bạn sẽ chứng minh rằng là cái 8% của hợp đồng này là nó, cái chế định đấy là chế định phạt, và chính vì thế nên là nó phải tuân thủ là 8% phần nghĩa vụ bị vi phạm, và bạn sẽ chứng minh rằng là phần nghĩa vụ bị vi phạm thì khác với cả cái giá trị hợp đồng. Thì nếu mà bạn mà có thể chứng minh được cái điều đấy thì là tòa nói rằng là cái bên kia là tuyên là không áp dụng cái điều khoản phạt như thế. Thế còn nếu mà bạn chứng minh được là thực ra là lỗi của bạn là không bị vi phạm mà họ vẫn call cái performance bond đấy, thì đấy lại là một cái vi phạm khác. Nhưng mà còn nếu mà một cái khả năng là bạn đi theo cái hướng rằng là bạn tuyên là bản thân cái điều khoản phạt đấy là nó vi phạm pháp luật, bởi vì là nó dựa trên giá trị hợp đồng chẳng hạn, thì mình nghĩ là có rất nhiều cái khả năng để mà đi trong cái trường hợp mà như bạn nói. Và như vậy em hiểu rằng thực ra là về mặt bản chất pháp lý thì dù vì các cái giao dịch dân sự ở đây nó khác biệt nhau giữa nhà thầu, chủ đầu tư, lại có cả ngân hàng nữa, những cái giao dịch khác nhau, cho nên là thực ra cái câu hỏi cuối cùng vẫn là quy về cái câu hỏi rằng là cái điều khoản định trước 8% đấy là nó có được tòa án enforce hay không, thì vẫn quay trở về cái câu hỏi gốc như anh đã đặt ra là giải thích pháp luật nó như thế nào thôi, đúng không? Chứ còn một khi mà tòa án đã form một cái view rằng là có hoặc không rồi thì cái việc xử lý cái 8% đấy với cả ngân hàng thì là một cái việc hoàn toàn khác, một cái giao dịch hoàn toàn khác. Đúng rồi.
Rất rất là cảm ơn Hiếu, và mình cũng chia sẻ với cả các bạn trẻ, các bạn mà sinh viên chuẩn bị ra trường, các bạn junior, thì cái cách mà phân tích như anh Hiếu vừa rồi là cái cách làm rất là tốt và đúng đắn. Khi mà chúng ta đối diện với một cái vụ việc pháp luật, một cái vụ việc, một cái tranh chấp, thì nó sẽ có rất là nhiều các cái tình tiết, các cái nội dung, và chúng ta sẽ phải gạn lọc trong những cái thứ đấy, trong những câu hỏi, trong những yêu cầu của khách hàng. Nhiều khi khách hàng thì họ chỉ bảo là tôi làm thế nào để tôi đòi được tiền thôi, nhưng mà chúng ta, cái người mà sẽ phải gạn lọc trong trong các cái tình tiết đấy, trong cái yêu cầu đấy, để nhặt ra cái câu hỏi pháp lý, và chúng ta tập trung vào xử lý các cái câu hỏi pháp lý đấy, thay vì là cũng là bị cuốn theo cái yêu cầu của khách hàng. Và đương nhiên là chúng ta sẽ phải xử lý yêu cầu của khách hàng, nhưng mà bằng cái cách là nhặt ra và phân tích cụ thể các câu hỏi pháp lý để tìm ra cái câu trả lời pháp lý, thay vì là bị cuốn, bị rối vào trong các cái fact và trộn vào nhau, và không biết là cái đường ra ở cái chỗ nào cả. Vâng, thank you anh rất nhiều. Em còn một cái câu hỏi nữa, tại vì cái câu trả lời lúc trước ấy, anh có raise một cái vấn đề rất hay, phân biệt giữa primary obligation, secondary obligation, debt and damages. Em chỉ đặt câu hỏi nhé, anh đưa ra một cái observation rằng là tòa Việt Nam sẽ đặt câu hỏi rằng là cái khoản thanh toán đấy nó được phát sinh khi nào, khi mà một bên vi phạm nghĩa vụ hợp đồng, và như vậy nó sẽ trigger tất cả những cái chúng ta đã thảo luận về cái điều khoản LD. Nhưng mà em thì cũng đưa ra một cái tình huống giả định thôi, là cái hợp đồng đấy nó không impose bất kỳ một cái nghĩa vụ gì cho một cái bên ở trong hợp đồng. Em ví dụ điều khoản đặt cọc rồi mua bán nhà chẳng hạn, hợp đồng nói rằng là khoản đặt cọc là 1 triệu, đến ngày này tháng sau và chúng ta sẽ ký hợp đồng mua bán nhà. Rất thông thường ở Việt Nam luôn. Nếu mà anh chị không ký hợp đồng mua bán nhà thì anh chị phải trả lại khoản đặt cọc cộng thêm một khoản tiền phạt bao nhiêu tiền đó, gấp 4 lần khoản tiền đặt cọc chẳng hạn. Chấm hết. Hợp đồng chỉ nói vậy thôi, chứ hợp đồng không nói rằng là đến ngày này tháng sau anh chị phải có nghĩa vụ ký hợp đồng mua bán nhà. Hợp đồng chỉ nói là đến ngày này tháng sau thì chúng ta sẽ mua bán nhà. Thì không hiểu là anh đã có một cái nhận định hay một cái quan điểm gì về cái cách mà tòa án Việt Nam người ta có thể phản ứng với cả cái cách structure của hợp đồng trong cái việc là không đưa ra một impose một obligation vào hợp đồng như vậy hay không? Mình nghĩ rằng là ít nhất về mặt phân loại thì sẽ có ít nhất là 2 cách, nếu mà không nói là 20 cách để có thể structure một cái quyền và nghĩa vụ mà các bên mong muốn. Cụ thể là như là Hiếu nói ở trong cái trường hợp mà hợp đồng đặt cọc, nhưng mình sẽ lấy luôn cái ví dụ của cái khoản LD trong một cái hợp đồng xây dựng để thấy rằng là hoàn toàn các bạn có thể structure nó theo những cái hướng khác nhau. Cái câu chuyện nguyên thủy thì sẽ là một cái hợp đồng xây dựng có cái thời gian hoàn thành trong 36 tháng với giá của hợp đồng là 100 tỷ. Đấy là cái câu chuyện nguyên thủy, câu chuyện lúc ban đầu. Thế nhưng mà và cái khoản phạt LD là tính theo ngày, mỗi một ngày là 50 triệu và tối đa là sẽ là 10 tỷ chẳng hạn. Ví dụ như thế, đấy là cái ý tưởng, cái mong muốn ban đầu của các bên. Nhưng mà luật sư tư vấn bảo rằng là cái này thì cũng không chắc đâu anh ạ, khả năng là ra tòa là vẫn bị bác. Thì bảo thế anh xử lý thế nào đấy để cho nó không bị bác cho tôi trả tiền cho anh ấy, lại thỏa thuận mang ra tòa bị bác thì thỏa thuận làm gì. Thì là bạn có thể hoàn toàn là structure nó theo một cái hướng, tức là nói rằng là bây giờ cái thời hạn hợp đồng là không phải 36 tháng nữa mà 40 tháng. Và cái giá trị hợp đồng không phải 100 tỷ nữa mà là 90 tỷ. Và cứ mỗi một ngày họ làm sớm hơn được cái 40 tháng thì là họ được thêm 50 triệu. Cho đến tối đa là 10 tỷ. Thì giống như là cái cách mà của Hiếu nói để xử lý cái hợp đồng đặt cọc, tức là thay vì là chế tài phạt liên quan đến vi phạm thì ở đây là hợp đồng mà mình sẽ quyết định là điều khoản thưởng chẳng hạn. Chỉ có cái điều tức là nếu mà sửa như vậy thì khả năng là ok. Chỉ có cái điều là tất cả mọi thứ nó sẽ thay đổi theo, đúng không? Tức là nếu mà mình đi theo cái hướng là LD là chế tài thì kèm với đấy nó sẽ là các cái quyền và nghĩa vụ của các bên liên quan đến một cái chế tài
nghĩa vụ chứng minh, nghĩa vụ mitigate về loss, nghĩa vụ về giảm thiểu thiệt hại, nghĩa vụ về hợp tác, nghĩa vụ về cung cấp bằng chứng. Và cái giá trị hợp đồng cũng được ghi nhận là giá trị là hợp đồng là 100 tỷ. Còn bây giờ thì tất cả mọi thứ nó sẽ ăn theo cái đấy. Nếu mà là điều khoản thưởng thì nó sẽ không còn những cái nghĩa vụ kia nữa, không phải nghĩa vụ chứng minh nữa, không phải nghĩa vụ mitigate nữa. Và giá trị hợp đồng thì cũng được ghi nhận là 90 tỷ thôi. Thì đấy thì mình chỉ nói rằng là hoàn toàn là có thể structure theo cái cách khác nhau, nhưng mà nếu mà đã structure theo cái cách khác nhau thì các cái quyền và nghĩa vụ của các bên và các cái chế tài bắt buộc, những cái quy định bắt buộc mandatory rule nó cũng sẽ thay đổi. Và trong rất nhiều trường hợp là nó không còn phản ánh đúng cái ý chí, cái nguyện vọng của các bên nữa. Chính vì thế nên là chúng ta mới đặt ra cái câu hỏi là xử lý cái vấn đề là LD, xử lý chế tài bồi thường như thế nào, thì chúng ta không đặt ra một câu hỏi gọi là thực tiễn hơn, tức là làm thế nào để có được một cái thỏa thuận gần giống với LD nhất mà được enforce ở Việt Nam. Thì mình nghĩ đấy không phải là cái mục tiêu thảo luận, mặc dù cái câu hỏi đấy, cái yêu cầu đấy cũng rất là quan trọng và rất là hữu ích trong thực tiễn. Nhưng mà cái thảo luận ở đây thì chúng ta thì đi sâu vào làm rõ cái vấn đề liên quan đến quan điểm tòa án, quan điểm của hệ thống pháp luật, đối xử của hệ thống pháp luật đối với cả cái chế định bồi thường định trước như là chính nó, như là cái bản chất mà nó được sinh ra. Thì đấy là Vâng. mình nghĩ như thế. Vâng, rất hay. Vâng, thank you anh. Xin chuyển sang thêm 2 câu hỏi khá là liên quan đến cái phần này. Em nghĩ là anh đã trả lời rồi, nhưng mà em cứ đọc thì anh không biết có ý gì thêm không. Bạn hỏi rằng là ví dụ trong hợp đồng vận chuyển không nói rõ giá trị hợp đồng, ví dụ nói tính giá tiền là 500.000 một đầu xe nhưng không nói rõ số lượng xe, và thỏa thuận về phạt là phải trả tiền cọc và bị phạt số tiền bằng 1/2 tiền cọc, thì có phạt được hay không ạ? Câu hỏi structure và hợp đồng drafting thì em nghĩ rằng là em hiểu, thì nếu mà là em thì em đã hiểu là anh đã vừa trả lời câu hỏi này rồi, cái cách rằng là có rất nhiều cái cách để mà structure một hợp đồng khác nhau. Tuy nhiên rằng là nếu mà liên quan đến cái điều khoản LD thì mình đang nói về cái điều khoản LD và bản chất cái điều khoản LD như nào, thì là tòa sẽ nhận định là có phải điều khoản LD hay không, và nếu có thì chúng ta đã đi theo tất cả những cái bài test mà như anh đã vừa nói. Thì là như vậy. Còn vâng, đúng rồi, mình đồng ý với cả Hiếu, chỉ có điều rằng là trước hết là tòa án sẽ nhận định là đấy có phải là một chế tài hay không, đúng không? Chế tài ở đây tức là cái chế tài khi mà để xử lý cái vi phạm hợp đồng ấy, cái remedy trong chế tài là thì nếu mà nó bị trigger bởi cái vi phạm thì là khả năng cao là tòa án sẽ nhận định nó là một cái chế tài. Thế còn nếu mà nó là một cái thỏa thuận mang tính chất nội dung, đúng không? Quyền chọn hay là thưởng hay là gì đấy, thì nó sẽ đi theo cái nhánh là thỏa thuận, và cái nhánh là thỏa thuận thì là nó sẽ không bị ràng buộc bởi những cái test về bồi thường thiệt hại hay là cái mức 8%, mà khả năng là nó sẽ có cái room rộng hơn, bởi vì là khi mà cái hứa thưởng hay cái quyền chọn chẳng hạn thì là ít khả năng là tòa án sẽ can thiệp vào cái việc là tại sao mà làm nhanh một ngày mà lại thưởng đến tận 50 triệu hay là 60 triệu hay 100 triệu, thì khả năng là tòa án sẽ ít can thiệp vào cái hướng đấy hơn. Chỉ có điều là như mình nói là mọi thứ nó sẽ thay đổi theo khi mà bạn biến nó từ một cái chế tài vi phạm sang một cái quyền chọn hay một cái điều khoản hứa thưởng hay là một cái điều khoản khuyến khích cái bên thực hiện, thay vì là bắt buộc cái bên thực hiện và có chế tài kèm theo cho cái vi phạm đấy. Vâng. Có một câu hỏi nữa, và em nghĩ rằng đấy cũng là câu hỏi cuối cùng của chúng ta hôm nay. Bạn hỏi rằng là liên quan đến câu hỏi về đặt cọc đó. Trong hợp đồng đặt cọc được điều chỉnh với Bộ luật dân sự 2015, nếu bên nhận cọc không thực hiện hoặc không giao kết hợp đồng thì ngoài phải trả tiền cọc và tiền phạt cọc, bên nhận cọc có phải trả tiền bồi thường thiệt hại thực tế hoặc ước tính nếu các bên có thỏa thuận thêm hay không? Có quan điểm gì về cái này không ạ? Ngoài phạt cọc thì có thể claim thêm được damage hay không? Mình thì không có thạo lắm về hợp đồng đặt cọc, và rất là thú vị hôm nay nhận được nhiều cái quan tâm của các bạn về hợp đồng đặt cọc. Nhưng mà cái nguyên tắc chung thì theo như mình nghĩ rằng là muốn yêu cầu bồi thường thiệt hại thì sẽ phải chứng minh là có một vi phạm, đúng không? Trước hết là bạn phải chứng minh được là có vi phạm đã, có nghĩa vụ và cái bên có nghĩa vụ đã vi phạm, và cái vi phạm đấy thì gây ra cái thiệt hại cho bạn, thì có cái mối quan hệ nhân quả. Thế thì phải xem ở đây là cái cam kết ở trong hợp đồng đặt cọc
là cam kết gì, đúng không? Cam kết nhưng mà thế còn nếu mà cam kết có cái cam kết là sẽ bán cho họ và bây giờ không bán nữa thì là có thể coi là vi phạm. Nhưng mà mình nghĩ là trước hết là phải xem là đi theo đúng cái lý thuyết về bồi thường thiệt hại đã, thì là phải xem là có một cái vi phạm hợp đồng hay không đã. Thế còn nếu mà đặt cọc theo cái hướng rằng là tôi sẽ tôi sẽ, một là tôi bán cho anh, thế còn nếu mà tôi không bán cho anh chẳng hạn thì là tôi sẽ trả cho anh, trả lại tiền cho anh chẳng hạn, thì đấy thì mình nghĩ là đấy nó sẽ nghiêng nhiều theo cái hướng rằng là đấy là lựa chọn, đấy là option, đấy là cái quyền chọn người ta được phép bán hoặc là không bán, cộng theo một cái khoản trả tiền, hoàn trả tiền lại cho bạn, thì mình nghĩ rằng là nó sẽ phụ thuộc nhiều vào cái cách mà các bên structure cái thỏa thuận đặt cọc đấy, thỏa thuận bán đấy. Thay, cảm ơn anh. Em không thấy câu hỏi nào thêm cả, và như vậy là chúng ta cũng vừa kết thúc tròn 1 tiếng đồng hồ phần trình bày, thảo luận, đặt câu hỏi, trả lời câu hỏi của anh Trung liên quan đến cái buổi số 2 về thỏa thuận định trước, bồi thường định trước. Thì xin thay mặt tất cả mọi người, em xin cảm ơn anh Trung, phần trình bày rất là hấp dẫn, phần trả lời câu hỏi rất là hấp dẫn, gợi ý rất nhiều ý tưởng để suy nghĩ thêm, và đặc biệt là rất mong chờ cái buổi thứ 3 của anh Trung. Hứa hẹn là cũng rất hấp dẫn liên quan đến cái việc là hoàn chỉnh những cái bộ luật dân sự của Việt Nam liên quan đến những cái concept mà luật Việt Nam hoặc các bên giao dịch ở Việt Nam sẽ mang vào các hợp đồng, nhưng mà nhập khẩu những cái concept đấy từ các nước common law, thì là đấy là một cái đề tài rất là thú vị. Còn vừa một đoạn có câu hỏi thêm ạ. Em nghĩ rằng là nếu anh không bận gì thì em sẽ tiếp tục đọc câu hỏi. Em chào anh, cho em hỏi là nếu LD bị quy về điều khoản phạt thì phần vượt quá 8% không được công nhận hay bị vô hiệu hợp đồng luôn ạ? Cái này thì mình cũng trả lời là dựa trên cái kinh nghiệm hạn chế của mình thôi, chứ còn mình sẽ không trả lời theo đường hướng xét xử được, bởi vì là cái hiểu biết thì nó luôn luôn hạn chế trong những cái mà đã biết thôi. Thì theo mình hiểu thì là sẽ theo mình đánh giá là khả năng cao là tòa án sẽ, ví dụ là bạn quy định 9% đi, thì là tòa án sẽ bảo là chấp nhận là cho hai bên là phạt 8% cái phần nghĩa vụ bị vi phạm, thế còn cái phần 1% thì không được chấp nhận. Chứ tòa án không nói là cả cái chế tài phạt đấy hay là rộng ra là cả cái quan hệ hợp đồng đấy bị vô hiệu, thì tòa án sẽ không làm như vậy, mà vẫn có thể áp dụng cái là vô hiệu từng phần, và chỉ cái phần nào mà vi phạm thì là không chấp nhận cái phần đấy thôi. Thực ra câu hỏi rất là thú vị, tại vì em có một cái observation là bản thân ở các nước common law, Anh, Úc, đặc biệt ở bên Úc em đang học, thì đây cũng là vấn đề mà họ đang cãi nhau rất là nhiều, cũng chưa phải có một cái doctrine cụ thể, chưa phải có một cái jurisprudence rất là clear về vấn đề này, trong cái việc rằng là, tại vì nếu bây giờ đúng như anh nói, nếu mà thỏa thuận 9% thì tòa có chủ động đưa về 8% hay không, hay là tòa cho vô hiệu luôn, thì thực ra đấy là câu hỏi về cái sự can thiệp của tòa án và cái freedom of contract. Câu hỏi người ta đặt ra là, tất nhiên là không liên quan đến phạt, nhưng câu hỏi người ta đặt ra là tòa án, ông là ai mà ông ở vào một vị trí nào mà ông lại impose một cái điều khoản 8%, mà 8% thì các bên nó chưa bao giờ nó thảo luận về 8% cả. Vậy thì hoặc là 8 hoặc là 7 hoặc bao nhiêu đó, các bên nó không thỏa thuận. Vậy thì tại sao lại can thiệp với cái thỏa thuận của người ta? Nó mà đã thỏa thuận một cái điều khoản mà trái với pháp luật, ví dụ điều khoản phạt, thì thôi tốt hơn là ông vô hiệu toàn bộ, chứ không phải là ông tước đi 1% ông lại cho vào 8%. Thì em nghĩ rằng đấy vẫn là một cái chủ đề mà cũng tranh cãi, ngay cả đối cả common law, đối cả những cái doctrine ở bên này là như thế. Mình rất hiểu cái lập luận và cái quan ngại đấy của Hiếu. Tuy nhiên là cái quan điểm cá nhân của mình trong trường hợp này thì nếu mà tòa đi theo cái hướng như vậy, mình nghĩ là vẫn hợp lý, bởi vì ở đây là có thể coi là các bên có một cái imply term, một cái ngầm định là luôn luôn là chấp nhận như thỏa thuận, hoặc là một cái mức độ tối đa mà pháp luật cho phép. Rất nhiều cái điều khoản hợp đồng mà chúng ta biết là nhiều khi cũng không biết là luật cho phép đến đâu nữa, nên là các luật sư là cứ cho vào là thỏa thuận là ABC XYZ, hoặc là cái mức cao nhất mà pháp luật cho phép. Thì mình nghĩ rằng là ở đây có thể coi rằng là các bên đã ngầm định với nhau một cái thỏa thuận như vậy. Bởi vì là nếu mà các bên thỏa thuận 9%, bây giờ có lựa chọn là 8% hoặc là bác toàn bộ để 0%, đúng không?
thì theo như mình nghĩ rằng là sẽ là hợp lý hơn và tạo nên một cái thông lệ phổ biến cho các bên khi tham gia giao dịch. Giữa tòa án sẽ phải lựa chọn là 8% và 0% chẳng hạn, thì mình nghĩ rằng là sẽ hợp logic hơn và đẩy mạnh cái tự do thỏa thuận của các bên hơn, khi mà tôn trọng sát nhất với cả cái ý chí của họ, coi như đấy là một cái imply consent của các bên đối với cả cái mức độ đó, thì mình nghĩ là sẽ hơn rằng là đưa về là vô hiệu toàn bộ cái chế tài phạt vi phạm đấy. Vâng. Còn tất nhiên là mình hiểu cái argument và của Hiếu, và mình nghĩ là cái argument hoàn toàn là valid và khá là thú vị. Vâng, thú vị, rất hay. Chắc không biết có anh chị hay có các bạn có thêm câu hỏi gì không? Vì là nếu mà mọi người không có thêm câu hỏi gì thì chúng ta cùng cảm ơn anh Trung, phần trình bày rất hay, và chúng ta tiếp tục chờ đợi thêm cái thông báo mới từ phía anh Trung và anh Hợp về cái thời điểm mà diễn ra cái buổi thứ 3 liên quan đến việc hoàn thiện cái hệ thống pháp lý của Việt Nam, đặc biệt là trong những vấn đề bồi thường định trước. Em xin chân thành cảm ơn anh Trung, xin chân thành cảm ơn tất cả các anh, các chị và các bạn đã tham gia cái buổi trao đổi ngày hôm nay. Chúc mọi người có một cuối tuần vui vẻ và hẹn gặp lại mọi người trong buổi trình bày số 3 của anh Trung. Cảm ơn mọi người. Cảm ơn Hiếu, cảm ơn các bạn, chào các bạn nhé. Cảm ơn anh ạ.